Ra nhất trừ mà ơi làm cái luôn đó. Thôi mình ra đi. Ra nhất mà. Ra nhất mà. Rồi. Anh con chị ơi. Tiền ra cái rồi quay tiền luôn. Cháu bốc một đi. Hơn từ đây mà. Lên từ đầu bạc. Bao nhiêu tiền cháu? Cái đấy cân ba cô trước đã này quay cân cô đang mày bán hàng nữa. Đang mày bán hàng. Ô 2 cân thiếu bốc vào. Cân bao nhiêu tiền? 2 cân gốc con đấy. Đây mà con linh mới bán. Quá rẻ rồi 10.000 cân không. Máy ở đây xây. Còn cô áo đỏ bông luôn đi. Này chị nhà nè 24 nghìn nè các bạn mày nó ba nhà đây 2 cân ta lấy đồ cái nước nè lấy cái đúng ơi thoáng cái nước mặt đây nó chịu gì 3 cân đây đây dạ không có ấu kìa. Rồi lấy cái túi đó. rồi đi vào góc này Đó, cho chị vào cái túi nào nè. cái túi hàng tay này này bao nhiêu tiền? 8 nghìn à 8 nghìn à bao nhiêu ạ? 2 cân. 2 cân. Cái kia ấy, cái quà con mang đi rồi, có thay cái Đi ra lồng không à? Không mình cắt. Nhìn thấy cô áo đỏ rực rỡ quá người ta mua bò cả giỏ cho về. quay cái cân ra đây đi. Ai kéo bánh chim kẻ đây. Ta không có tiền lẻ đâu. Đấy, giờ này 8.000 có đây. Các bạn này mấy cũng 5.000 đây. Vậy đây cho giá. Cân bao nhiêu? Mưa đó anh. 8.000 nhé. Cân 3 cháu. Cân bao nhiêu? Bạn mua đắt lắm. Bán con. Không người làm được.